Đây là một chiếc F-2, chiến đấu cơ chủ lực của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản. Thiết kế của nó bắt nguồn từ chiếc F-16 của quân đội Mỹ do tập đoàn công nghiệp nặng Mitsubishi chịu trách nhiệm sản xuất và chế tạo nội địa. Đúng vậy, chính là công ty đã chế tạo ra chiếc chiến đấu cơ Zero trong Thế chiến II. Do đó, F-2 còn được gọi là Viper Zero, rắn độc Zero hoặc Heisei Zero. Nó được trang bị một động cơ tuốc bin phản lực cánh quạt General Electric F110 với lực đẩy tối đa 13.4 tấn, giúp trọng lượng cất cánh tối đa của F-2 đạt tới 22.1 tấn. Tốc độ bay tối đa là 2.124 km/h và bán kính chiến đấu vào khoảng 833 km. Thoạt nhìn, chiếc chiến đấu cơ F-2 này của Nhật Bản trông giống như một chiếc F-16 được tiêm hormone tăng trưởng, nhưng trên thực tế, hai chiếc máy bay này lại khác biệt rất lớn. Chào mừng các bạn đến với Beam & Mer Military, chuyên mục đánh giá trang bị quân sự các nước. Hôm nay chúng ta sẽ nói về người anh em họ của F-16, chiến đấu cơ Viper Zero F-2. Vào thập niên 70 của thế kỷ trước, chiến đấu cơ chủ lực của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản JASDF là máy bay cường kích nội địa F-1 do Mitsubishi phát triển và F-4 Phantom của Mỹ. Nhưng đến cuối thời kỳ chiến tranh lạnh, tính năng của chúng đã bộc lộ những hạn chế nghiêm trọng. Thực tế, F-1 được hoán cải từ máy bay huấn luyện T-2, chỉ được trang bị radar cơ bản và tên lửa không đối không tầm ngắn, thường được sử dụng cho các nhiệm vụ tấn công trên biển. Tầm bay và khả năng cơ động của nó chỉ ở mức trung bình, tuổi thọ khung thân máy bay chỉ có 3.500 giờ. Đối mặt với nhu cầu về bán kính tác chiến ngày càng lớn, nó rõ ràng đã lực bất tòng tâm. Còn RF-4 là máy bay thế hệ thứ 3 đến từ thập niên 60. Kết cấu và hệ thống điện tử của nó vẫn thuộc về thiết kế thế hệ cũ. Có thể nói, cùng với thời gian trôi qua, F-1 và F-4 đã dần trở thành những lão tướng trong lực lượng phòng không Nhật Bản, cấp bách cần một thế hệ mới để thay thế. Trong bối cảnh đó, Nhật Bản chính thức quyết định nhập khẩu chiến đấu cơ F-15 từ Mỹ để thay thế đội bay F-4 đang dần lão hóa của họ. Với tư cách là vua không chiến, sức mạnh của F-15 không cần phải bàn cãi. Nó sẽ chủ yếu chịu trách nhiệm giành quyền kiểm soát không phận và thực hiện các nhiệm vụ tuần tra cảnh giới. Nhưng F-15 suy cho cùng là chiến đấu cơ hạng nặng, không thể việc gì cũng trông cậy vào nó. Do đó, lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản vẫn cần một loại máy bay tương đối rẻ và đa năng hơn. Sau khi có kinh nghiệm sản xuất nội địa hóa F-15G, cũng như tự chế tạo chiến đấu cơ F-1 sao, người Nhật cho rằng họ đã nắm đủ công nghệ để có thể tự nghiên cứu và phát triển thế hệ chiến đấu cơ đa năng tiếp theo. Do đó, họ đã tung ra dự án FSX, yêu cầu chế tạo một chiếc chiến đấu cơ đa năng có tầm bay xa, radar mạnh, chủ yếu dùng cho nhiệm vụ chống hạm, nhưng cũng kiêm luôn cả nhiệm vụ đối đất và đối không. Có hai công ty đã đệ trình phương án, đó là Tập đoàn Công nghiệp nặng Mitsubishi và Tập đoàn Công nghiệp nặng Kawasaki. Phương án của Mitsubishi là một chiếc chiến đấu cơ sử dụng thiết kế cánh tam giác kết hợp cánh mũi, canard, có ngoại hình rất giống chiếc Gripen của Thụy Điển. Trong khi đó, phương án của Kawasaki lại cực kỳ giống với chiếc F-18 của quân đội Mỹ. Thoạt nhìn, cả hai phương án này đều rất hấp dẫn. Tuy nhiên, lý tưởng thì đẹp đẽ, nhưng thực tế lại phũ phàng. Dự án chưa tiến triển được bao xa, thì người Nhật đã nhận ra điều này là bất khả thi. Đầu tiên, nếu muốn hoàn toàn tự nghiên cứu phát triển một chiếc máy bay như vậy, nguồn tài chính cần thiết sẽ là một con số thiên văn. Quan trọng hơn nữa là họ thiếu công nghệ và năng lực thực tế để chế tạo loại máy bay này. Do đó, sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, người Nhật vẫn quyết định lựa chọn tìm kiếm sự trợ giúp từ các quốc gia khác. Cùng thời điểm đó, tại nội địa nước Mỹ, dự án máy bay chiến đấu chiến thuật tiên tiến ATF đang được triển khai. Hai mẫu IF-22 do Lockheed Martin phát triển và IF-23 do Northrop phát triển đã nổ ra một cuộc đối đầu kịch liệt. Kết quả cuối cùng thì ai cũng biết, IF-22 đã chiến thắng và trở thành máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo của không quân Hoa Kỳ. Nhưng điều mà đại đa số mọi người không biết là ngoài hai chiếc máy bay này, còn có một chiếc máy bay thứ ba tham gia vào quá trình đấu thầu.
Đó chính là phương án chi phí thấp do General Dynamics đề xuất, một phiên bản nâng cấp của F-16 với tên mã Agile Falcon, chim ưng nhanh nhẹn. Mặc dù phương án của General Dynamics không giành được sự ưu ái của không quân Mỹ, nhưng khái niệm này lại trở thành điểm khởi đầu cho việc nghiên cứu và phát triển chiến đấu cơ F-2 của Nhật Bản. Đừng rời màn hình, ngay sau đây chúng ta sẽ nói về cuộc tranh đấu giữa Mỹ và Nhật xoay quanh dự án F-2. Chiến đấu cơ F-2 bá chủ bầu trời nhờ hệ thống radar cực nhạy. Còn anh em muốn làm chủ mọi cung đường thì cần một tầm nhìn cực nét. Giới thiệu ngay kính mát đổi màu, cơ chế tác chiến linh hoạt, ra nắng tự động chuyển màu râm mát, vào nhà hay đi hầm tối tự động trong suốt, thích nghi nhanh như F-2. Chống lóa tuyệt đối, triệt tiêu mọi ánh sáng chói, giúp lái xe an toàn, hình ảnh sắc nét. Trang bị ngay để bảo vệ đôi mắt phi công của bạn. Link giảm giá đặc biệt tôi để ngay dưới phần mô tả nhé. Ok, quay trở lại chủ đề chính. Năm 1987, chính phủ Nhật Bản và Hoa Kỳ đã đạt được thỏa thuận khung, thống nhất bắt tay sử dụng chiến đấu cơ F-16 của General Dynamics làm nền tảng để cùng triển khai dự án FSX. Theo biên bản ghi nhớ được ký kết vào thời điểm đó, General Dynamics sẽ cung cấp cho Mitsubishi công nghệ thiết kế và chế tạo F-16, còn Nhật Bản đảm nhận phần khối lượng nghiên cứu phát triển còn lại. Tuy nhiên, ngay khi thỏa thuận này bị tiết lộ, nó đã vấp phải sự phản đối kịch liệt từ Quốc hội Hoa Kỳ. Ban đầu, họ cho rằng đây hoàn toàn là hành động dâng hiến công nghệ cốt lõi của máy bay chiến đấu tiên tiến của Mỹ cho người khác. Nói cho cùng, họ vẫn không tin tưởng người em út Nhật Bản này. Suy cho cùng, vào thập niên 80, Toshiba của Nhật Bản đã từng lách luật, lén lút xuất khẩu máy công cụ điều khiển số CNC độ chính xác cao sang Liên Xô. Điều này giúp Liên Xô chế tạo được chân vịt tàu ngầm có độ chính xác cao hơn, tiếng ồn nhỏ hơn, khiến tàu ngầm khó bị phát hiện hơn. Người Mỹ cho rằng sự việc này có ảnh hưởng nghiêm trọng, trực tiếp làm suy yếu ưu thế chống ngầm của quân đội Mỹ, thậm chí ảnh hưởng đến cán cân sức mạnh trên biển. Chính vì bài học xương máu đó, dự án F-2 trong giai đoạn đầu đã gặp phải lực cản không nhỏ từ phía Mỹ. Để dẹp yên tranh cãi, vào tháng 4 năm 1989, chính phủ Mỹ đã đưa ra phương án sửa đổi, hạn chế Nhật Bản tiếp cận mã nguồn phần mềm điều khiển bay và vũ khí then chốt, đồng thời đảm bảo các nhà thầu Mỹ chiếm ít nhất 40% thị phần sản xuất, và trong chu kỳ dự án, tất cả các công nghệ mới do Nhật Bản nghiên cứu đều phải chuyển giao vô điều kiện cho Mỹ. Điều kiện sửa đổi này khiến Nhật Bản cảm thấy vô cùng thất vọng, nhưng cuối cùng họ vẫn phải gạt bỏ lòng tự trọng và âm thầm nuốt cục tức này. Quá trình phát triển chiến đấu cơ F-2 tuy đầy sóng gió, nhưng cũng được coi là giúp Nhật Bản đạt được sự thỏa hiệp về mặt chiến lược, vừa đáp ứng được nhu cầu phát triển kỹ thuật trong nước, vừa duy trì được quan hệ hợp tác trong khuôn khổ Liên minh Mỹ-Nhật. Đã nói xong về nguồn gốc của chiến đấu cơ F-2, sau đây chúng ta hãy cùng đi sâu vào các chi tiết thiết kế cụ thể của nó. So với chiếc F-16C đương thời, F-2 có một vài điểm khác biệt đáng kể về ngoại hình. Để nâng cao tầm bay và tải trọng hữu ích, diện tích cánh của F-2 lớn hơn F-16 khoảng 25%. Thân máy bay cũng dài hơn F-16 khoảng 0,5 mét. Điều này giúp F-2 có nhiều hơn F-16 2 điểm treo vũ khí dưới cánh. Trọng lượng cất cánh tối đa cũng tăng từ 19 tấn của F-16 lên 22 tấn ở F-2. Các điểm treo tăng thêm này có thể dùng để mang tên lửa đối không, tên lửa chống hạm hoặc thùng dầu phụ. Điều này đồng nghĩa với việc bán kính tác chiến của F-2 tăng khoảng 25% so với F-16, một yếu tố cực kỳ quan trọng đối với một quốc gia hải đảo như Nhật Bản. Ngoài ra, cánh đuôi của F-2 cũng lớn hơn một chút so với F-16. Phần đuôi máy bay còn được lắp thêm một dù hãm đả để rút ngắn quãng đường hạ cánh. Mũi máy bay cũng được mở rộng và kéo dài hơn một chút để chứa radar mới. So với kiểu mái che buồng lái, canopy dạng giọt nước của F-16, F-2 chuyển sang sử dụng loại mái che 3 mảnh. Mặc dù tầm nhìn có kém hơn đôi chút, nhưng nó phù hợp hơn với môi trường hoạt động trên biển của Nhật Bản, có độ bền cao hơn và khả năng chống chim va đập tốt hơn. Về cấu trúc máy bay, F-2 sử dụng một lượng lớn vật liệu composite, giúp giảm bớt ảnh hưởng trọng lượng do thân máy bay to rộng gây ra, đồng thời cũng giảm diện tích phản xạ radar ở một mức độ nhất định. Tại các vị trí trọng yếu như mũi máy bay và mép trước cửa hút gió, F-2 đều sử dụng vật liệu hấp thụ sóng radar RAM bí truyền của Mitsubishi
để nâng cao hơn nữa khả năng tàng hình. Nhưng nếu nói đến đặc điểm then chốt nhất của F2 thì đó chính là việc nó được trang bị radar G trên APG-1 do Mitsubishi Electric nghiên cứu phát triển. Điều này biến F2 trở thành chiếc máy bay sản xuất hàng loạt đầu tiên trên thế giới được trang bị radar mảng pha quét điện tử chủ động AESA, thậm chí còn sớm hơn cả F-22. Khác với radar thông thường, radar mảng pha quét điện tử chủ động được cấu thành từ hàng trăm, hàng ngàn mô đun nhỏ, có khả năng lọc nhiễu tạp âm cực mạnh, rất thích hợp với môi trường hoạt động trên biển của Nhật Bản. Theo tuyên bố chính thức từ Mitsubishi, tính năng tổng hợp của F2 đạt đến cấp độ của F-18, là một chiến đấu cơ thế hệ 4.5. F2 được định vị là chiến đấu cơ đa năng, đặc biệt nhấn mạnh vào khả năng tác chiến đối hải. Theo định nghĩa của Cơ quan Quốc phòng Nhật Bản, nhiệm vụ chủ yếu của nó là tấn công tầm xa các mục tiêu trên biển. Do đó, trang bị vũ khí của F2 tập trung vào khả năng chống hạm. Nó có thể mang các loại tên lửa chống hạm nội địa như ASM-1, ASM-2 và ASM-3. Trong đó, ASM-3 là mẫu mới nhất được trang bị động cơ phản lực tĩnh siêu âm Ramjet với tốc độ tối đa vượt quá Mach 3 và tầm bắn trên 400 km. Nó không chỉ có thể chống hạm mà còn có thể tấn công các mục tiêu mặt đất. Ngoài tác chiến đối hải, F2 cũng sở hữu khả năng không chiến không tồi. Về vũ khí không đối không, lựa chọn chính của F2 là các loại tên lửa đánh chặn tầm nhiệt, hồng ngoại, nội địa như AAM-3, AAM-5, cũng như tên lửa dẫn đường bằng radar AAM-4. Đáng nhắc tới là phiên bản AAM-4B. Đây là loại tên lửa không đối không đầu tiên trên thế giới được trang bị radar mảng pha quét điện tử chủ động AESA, có thể coi là bắt kịp với trình độ công nghệ của chính chiếc F2. Tuy nhiên, ngoại trừ tác chiến đối không và đối hải, năng lực tấn công đối đất của F2 lại tỏ ra hơi yếu thế. Do những hạn chế trong hiến pháp Nhật Bản tại thời điểm đó, chiến đấu cơ F2 không được phép sử dụng các loại vũ khí tấn công ngoài tầm phòng không, standoff weapon, như tên lửa hành trình. Nó cũng không thể mang theo tên lửa chống bức xạ. Vì vậy, khả năng tấn công mặt đất của F2 rất hạn chế, không thể thực hiện nhiệm vụ chế áp hệ thống phòng không của địch SEAD. Thêm vào đó, do Nhật Bản không phải là thành viên NATO, F2 phiên bản đầu không thể kết nối vào hệ thống liên kết dữ liệu Link-16. Điều này khiến cho khả năng nhận thức tình huống chiến trường của nó không thể sánh được với các chiến đấu cơ truyền thống của NATO. Nhật Bản ban đầu lên kế hoạch sản xuất hơn 140 chiếc chiến đấu cơ F2. Tuy nhiên, do hàm lượng công nghệ cao và độ khó trong phát triển, ngân sách dự án đã bị đội lên khủng khiếp. Ngân sách nghiên cứu và phát triển R&D ban đầu dự kiến chỉ là 165 tỷ Yên, nhưng cuối cùng đã tiêu tốn khoảng 360 tỷ Yên. Chi phí sản xuất mỗi chiếc chiến đấu cơ tăng vọt từ 8 tỷ Yên lên 12 tỷ Yên. Nếu tính cả chi phí nghiên cứu và phát triển, đơn giá của F2 gần như gấp 4 lần so với chiếc F-16 cùng thời. Truyền thông Nhật Bản thậm chí còn gọi nó là chiến đấu cơ đắt nhất lịch sử. Chi phí cao ngất ngưởng đã trực tiếp ép giảm số lượng đặt mua. Kết quả là F2 chỉ được sản xuất tổng cộng 94 chiếc. Trong đó, Nhật Bản chịu trách nhiệm sản xuất 60%, còn Hoa Kỳ sản xuất 40%. Đáng nhắc tới là tập đoàn công nghiệp nặng Kawasaki, đơn vị tham gia đấu thầu ban đầu, cũng không bị gạt ra ngoài rìa. Họ cũng tham gia vào dự án F2, chịu trách nhiệm sản xuất phần thân giữa của máy bay. Chiếc F2 cuối cùng được bàn giao cho lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản vào năm 2011. Theo kế hoạch ban đầu, F2 lẽ ra còn có một phiên bản cải tiến được trang bị thùng nhiên liệu hòa nhập khí động CFT. Nhưng cuối cùng, người Nhật lại chọn mua F-35 của Mỹ và không tiếp tục nâng cấp F2 nữa. Thông thường, đến phần này của bài viết sẽ là những câu chuyện về thực chiến mấu lửa, nhưng F2 chưa từng tham gia chiến trường nên cũng chẳng có gì để bàn. Nếu nhất định phải kể, thì nó chỉ thực hiện một số nhiệm vụ thường quy như bay kèm, ngăn chặn máy bay ném bom T-95 và Su-27. Tuy nhiên, trớ trêu là một chiếc máy bay chưa từng ra chiến trường như vậy lại đã bị tổn thất mất vài chiếc. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2011, một trận động đất mạnh 9,0 độ Richter đã xảy ra ở bờ biển phía đông Nhật Bản.
Cơn sóng thần do động đất gây ra đã nhanh chóng càn quét các khu vực lớn của Nhật Bản. Trong số đó có căn cứ Matsushima, Tung đảo, nằm tại tỉnh Miyagi. Phi đoàn 21 của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản đóng quân tại đó đã chịu thiệt hại nặng nề. 18 chiếc chiến đấu cơ F-2 bị hư hại, trong đó 5 chiếc bị loại biên, báo phế ngay lập tức. 13 chiếc còn lại tuy được sửa chữa và quay lại phục vụ nhưng liên tục gặp trục trặc nhỏ, khiến 4 chiếc phải nghỉ hưu sớm. Nhìn chung, trận sóng thần lần này ảnh hưởng rất lớn đến dòng máy bay F-2. Không chỉ đơn thuần là mất đi vài chiếc máy bay, mà rất nhiều kế hoạch huấn luyện và bố trí chiến lược sau đó đều bị tác động. Phải đến năm 2016, Phi đoàn 21 mới có thể quay trở lại căn cứ Matsushima. Tóm lại, mặc dù chiến đấu cơ F-2 được phát triển dựa trên nền tảng kỹ thuật của F-16, nhưng so với chiến binh toàn năng như F-16, thì F-2 tập trung chuyên biệt hơn vào tác chiến trên biển. Nói cách khác, một phần lý do lớn khiến người Nhật chế tạo F-2 chính là vì e ngại sức mạnh hải quân đang ngày càng gia tăng của Trung Quốc. Nhưng sông có khúc, người có lúc. Vào những năm 2000, Trung Quốc khi nhìn vào chiếc F-2 của Nhật Bản còn phải ngước nhìn với ánh mắt ngưỡng mộ, nhưng nay thì tình thế đã khác xưa rồi. Với sự hiện diện của các tàu sân bay Phúc Kiến, Liêu Ninh, Sơn Đông cùng các tiêm kích J-20, J-35 và máy bay cảnh báo sớm KJ-600, mối đe dọa mà F-2 tạo ra đối với Trung Quốc đã không còn lớn như trước nữa. Bản thân người Nhật cũng hiểu rõ đạo lý này. Theo kế hoạch của họ, chiến đấu cơ F-2 sẽ bắt đầu quy trình loại biên sau năm 2030. Khi đó, thay thế nó sẽ là dự án JCAP do 3 nước Nhật Bản, Anh và Ý hợp tác phát triển. Đây là dự án máy bay chiến đấu thế hệ thứ 6, dự kiến bay thử lần đầu vào năm 2028. Trình độ cụ thể ra sao thì hiện tại chúng ta vẫn chưa thể biết, chỉ có thể chờ đợi thêm thông tin được công bố sau này. Ok, trên đây là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hãy nhớ like, share và đăng ký kênh nhé. Các bạn còn muốn xem về loại máy bay nào nữa? Hẹn gặp lại dưới phần bình luận.